Nữ cảnh sát Sơn La qua đời vì ung thư. Vĩnh biệt chị, chiến binh dũng cảm. Là gương mặt truyền cảm hứng nhờ tinh thần sống lạc quan, chiến sĩ Bùi Thị Hà Thu vừa qua đời vì ung thư di căn. Chị ra đi thanh thản trong vòng tay của gia đình, sau 6 năm kiên cường chống chọi với ung thư. Bài đăng cuối cùng trên Facebook cá nhân của chị Thu là vào ngày 10 tháng 9, bày tỏ tình yêu thương với cậu con trai vừa lên lớp 2. Chị áy náy vì phải xuống Hà Nội chuyển hóa chất theo lịch, không thể ở bên con vào dịp khai giảng vào năm học mới. Sáng ngày 6 tháng 9, chị về mới tới nhà xong lên cơn co giật, động kinh phải đi cấp cứu. Dù vật lộn với bệnh tật, chị Thu vẫn truyền cảm hứng sống lạc quan cho nhiều người trên mạng xã hội khi thường chia sẻ những khoảnh khắc vui vẻ bên người thân. Chị cũng gây xúc động với các bài viết về bố mẹ, chồng con, những người luôn đồng hành với chị trong quá trình điều trị bệnh.